MC thể thao Diệu Linh bị ung thư máu giai đoạn 4 vẫn giữ tinh thần lạc quan trong suốt 2 năm điều trị. Diệu Linh, một MC rất quen mặt đối với khán giả qua chương trình Bản tin thể thao của VTV-CAP, đã khiến rất nhiều người bất ngờ khi chia sẻ rằng mình đang điều trị căn bệnh ung thư máu. Nguyễn Diệu Linh sinh năm 1991, là MC rất quen thuộc của rất nhiều chương trình như Bản tin thể thao của VTV-CAP, Ngày này năm xưa của HN1 hay là TV Shopping, Giờ kết nối của Quốc phòng Việt Nam. Cô ghi điểm trong lòng khán giả với ngoại hình tươi tắn, cùng lối dẫn dắt rất linh hoạt và đầy thông minh. Mới đây thì Diệu Linh đã khiến rất nhiều người bất ngờ khi tiết lộ mình đã và đang điều trị căn bệnh ung thư máu trong suốt 2 năm qua. Tuy nhiên thì cô luôn thể hiện một tinh thần rất lạc quan và tinh thần nỗ lực chiến đấu chống lại bệnh tật. Diệu Linh cho biết mình bị mắc bệnh vào tháng 6 năm 2018. Khi thấy người bị dị ứng, nổi hạch ở cổ nhưng không đau, nữ MC đã đi khám bệnh ở bệnh viện huyết học thì nhận được tin dữ bị bệnh hiểm nghèo ở độ tuổi còn quá trẻ là điều khiến tất cả ai cũng phải suy sụp. Tuy nhiên, đối với Diệu Linh thì cô đã lấy lại được tinh thần và quyết tâm vượt qua giai đoạn khó khăn nhất cuộc đời. Và từ đó đến nay thì cô vừa điều trị, vừa làm việc tại đài truyền hình Việt Nam, kinh doanh online để kiếm thêm thu nhập. Và ở trên sóng truyền hình thì Diệu Linh bao giờ cũng cố gắng thể hiện một vẻ ngoài rất tươi tắn, rạng ngời và tràn đầy năng lượng mà ít ai biết được rằng cô vừa trải qua những lần chọc tủy đau đớn vô cùng như muốn gục ngã. Vì không muốn nhiều người lo lắng nên chỉ có gia đình và vài người đồng nghiệp mới biết tình hình bệnh tật của Diệu Linh. Và từ tháng 2 năm nay, vì bệnh tật có nhiều chiều hướng xấu đi nên Diệu Linh đã phải nghỉ việc và nhập viện điều trị. Diệu Linh đã từng điều trị hóa trị và trải qua 6 lần dùng thuốc nhắm đích. Sau đó thì cô sử dụng thuốc viên của Mỹ có giá khoảng từ 150 triệu đồng 90 viên. Tuy nhiên, hiện nay thì thuốc đang không mang lại hiệu quả nên có thể cô sẽ phải ghép tủy trong thời gian sắp tới. Đồng nghiệp ở VTV và các đài truyền hình khác động viên MC Diệu Linh kiên cường chiến đấu với căn bệnh ung thư quái ác. Thông tin MC Diệu Linh đang chiến đấu với căn bệnh máu trắng giai đoạn 4 khiến rất nhiều đồng nghiệp của cô không khỏi bất ngờ và thương xót. Thông tin MC Diệu Linh đang chiến đấu với căn bệnh ung thư máu giai đoạn 4 khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng và xót xa. Diệu Linh là MC rất xinh đẹp, giỏi giang, được khán giả yêu mến thông qua các chương trình của Bản tin thể thao của VTV-CAP và rất nhiều chương trình khác. Và được biết cô đã kiên trì và chiến đấu với bệnh tật được hơn 2 năm nay. Và vì không muốn nhiều người lo lắng nên Diệu Linh vẫn rất nỗ lực, chăm chỉ đi làm và lên sóng một cách bình thường. Và gần đây khi bệnh trở nên nặng hơn và phải nghỉ việc để nhập viện điều trị thì cô mới chia sẻ nhiều hơn về tình hình của mình, khiến rất nhiều người không khỏi xót xa. Và trên trang Facebook cá nhân đã có rất nhiều đồng nghiệp của Diệu Linh ở VTV và các đài cô từng cộng tác như là VTC3, Quốc phòng Việt Nam, HN1 đã gửi lời động viên và chúc nữ MC sớm chiến thắng bệnh tật. Nhiều nghệ sĩ từng làm việc và yêu mến Diệu Linh như là ca sĩ Minh Quân, Yan Bi, Bảo Trâm cũng đã chúc Diệu Linh giữ vững tinh thần và kiên trì để chữa bệnh. Và trên trang cá nhân của mình thì ca sĩ Yan Bi Tô Minh Vũ có chia sẻ: "Vượt qua nhé Linh ơi, tớ tin cậu làm được." Tiếp đó thì ca sĩ Minh Quân cũng gửi lời động viên chia sẻ đến người MC của VTV: "Ô, anh mới đọc bài báo và biết tin em bị bệnh. Sốc quá, vì thường ngày vẫn luôn thấy em up hình đi du lịch khắp nơi mà ngày càng xinh đẹp. Chúc em thêm nhiều nghị lực, lạc quan và mau chóng khỏe mạnh vượt qua mọi khó khăn nhé." Cũng có rất nhiều khán giả yêu mến Diệu Linh cũng gửi lời động viên chia sẻ đến cô. Một bạn có chia sẻ rằng: "Em xem các chương trình chị dẫn từ lâu và hôm nay biết tin vậy, em cảm thấy sốc quá. Cố lên nhé chị ơi, em chúc chị mau sớm khỏe mạnh." Cũng có rất nhiều khán giả gửi động viên đến nữ MC, mong cô sớm vượt qua được giai đoạn khó khăn này. "Chị vẫn âm thầm theo dõi nữ chiến binh dũng cảm gần 2 năm nay, nhưng không dám hỏi thăm. Giờ thì được cổ vũ em hàng ngày rồi. Vẫn dũng cảm hơn nữa nhé, cô gái xinh đẹp." Ngoài ra thì có rất nhiều đồng nghiệp ở VTV và kênh Quốc phòng Việt Nam chúc Diệu Linh sớm khỏe. Bạn Vũ Thùy Linh chia sẻ rằng: "Cô gái xinh đẹp ơi, chị vừa mới đọc báo mới biết. Luôn mạnh mẽ và vui tươi nhé. Chúc em mau sớm khỏe và sớm trở lại với công việc." Bạn Trần Tùng thì cũng chia sẻ:
Chúc cô biên tập viên xinh đẹp và tài năng sớm khỏe trở lại. Cố lên nhé Linh ơi. Được biết rằng Diệu Linh đã phải từng điều trị hóa trị và trải qua 6 lần dùng thuốc nhằm đích. Và hiện tại thì loại thuốc của cô hay dùng đang điều trị đang mất tác dụng, nên có thể sắp tới nữ MC sẽ phải ghép tủy. Nữ MC thể thao đều như Hoa hậu đang bị ung thư máu giai đoạn 4 là ai? Mới đây thì MC Nguyễn Diệu Linh, gương mặt rất quen thuộc với khán giả của chương trình Bóng đá TV của VTV-Cup, hé lộ tình trạng sức khỏe khiến khán giả không khỏi ngỡ ngàng và lo lắng. Cụ thể thì MC Diệu Linh cho biết cô đang nhập viện điều trị ung thư máu giai đoạn 4. Về tình trạng bệnh tình thì nữ MC phát hiện bản thân mắc căn bệnh này cách đây gần 2 năm. Tuy nhiên thì cô luôn lạc quan và không muốn phụ thuộc vào bất cứ ai. Diệu Linh cũng muốn hình ảnh của cô phải thật xinh đẹp trước mắt khán giả. Thật sự khi đón nhận tin dữ thì tôi cũng cảm thấy chênh vinh lắm. Tôi vô cùng khỏe mạnh vì từ nhỏ tới năm 27 tuổi tôi chẳng ốm đau hay bệnh tật gì. Thế nhưng có thời gian tôi hay bị mẩn ngứa, dị ứng xong lại thôi. Tôi vẫn chủ quan cứ nghĩ rằng là dị ứng thông thường. Và tôi cũng đi xét nghiệm máu ở một bệnh viện tư, nhưng kết quả thì tôi không bị sao cả. Sau đó thì tôi nổi hạch rất nhiều ở cổ mà không thấy đau. Và thấy không ổn thì tôi cùng với cô bạn thân đi khám. Và bác sĩ nói rằng tôi phải sang bệnh viện huyết học và truyền máu trung ương để kiểm tra. Lúc đó thì tôi hơi gợn nhưng vẫn lạc quan nghĩ ung thư chắc sẽ chữa mình ra. Và sau khi làm xong các xét nghiệm tại bệnh viện, tôi và cô bạn còn đi ăn kem. Tôi rất vui vẻ cho tới khi ăn chưa hết cốc kem thì nhận được tin của bác sĩ. Thật sự như trong phim luôn. Bác sĩ phân tích những thành phần lạ có trong máu của tôi chứ không đi thẳng vào kết luận. Và theo nữ MC từng chia sẻ, cơ duyên của cô đến với nghề MC đó là một dịp tham dự văn nghệ của trường thì thầy cô giáo cũng là bình luận viên của Bóng đá TV đã phát hiện ra tiềm năng của cô. MC Diệu Linh sinh ra và lớn lên tại Hà Nội, tốt nghiệp chuyên ngành quản trị kinh doanh tổng hợp, Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội. Và thời gian đầu thì nữ MC gặp khá nhiều khó khăn khi vừa phải đi học và vừa phải đi làm. Do làm việc trái ngành nên cô đã tự trau dồi thêm rất nhiều kỹ năng dẫn bản tin trước ống kính. Và nhìn lại chặng đường dài đã qua, Diệu Linh đã thừa nhận cô đã có 10 năm trong nghề chẳng liên quan tới ngành mình học. Cô được khán giả nhận xét sở hữu gương mặt xinh đẹp như Hoa hậu, với nụ cười tỏa nắng và gu thời trang thanh lịch. Và cô cũng theo đuổi phong cách thời trang rất trẻ trung, năng động và không kém phần quyến rũ. MC Diệu Linh từng có lần gây tranh cãi về trang phục khi dẫn chương trình. Cụ thể cô từng chọn áo thiết kế vest và xẻ sâu để lộ y trước khán giả. Và cô từng chia sẻ rằng công việc của MC biên tập viên rất thú vị khi đem lại cho cô rất nhiều trải nghiệm và kỹ năng sống. Mỗi chương trình đòi hỏi rèn luyện những kỹ năng khác nhau. Dẫn bản tin trực tiếp thì yêu cầu chính là truyền tải thông tin cần giọng đọc rất chắc, rõ ràng, rành mạch và tâm lý vững. Còn đối với sự kiện thì cần phải hoạt ngôn, thông minh, linh hoạt, kỹ năng xử lý tình huống bất ngờ. Và ở talk show thì cần phải tự nhiên, thoải mái, gần gũi và dẫn dắt lôi cuốn khán giả. Và đặc biệt là khi dẫn các chương trình thể thao thì cần phải trẻ trung, sôi nổi, sáng tạo và tránh đi theo lối mòn và dễ gây nhàm chán cho khán giả.